khởi đầu ngày mới ở Đà Lạt bằng tô hủ tiếu miền Tây nóng hổi, vừa thổi vừa ăn trong cái lạnh sáng sớm ở Đà Lạt. Đúng là ăn có phần ngon hơn rất nhiều so với ở quê. Cái bên chợ đêm Đà Lạt là có cái chợ này nè, bán gì cũng rẻ hết, mà người dân thì cũng rất là thân thiện. Buổi sáng đoàn tham quan hai điểm, như bạn đã thấy, điểm đầu tiên là vườn hoa Đà Lạt nha. Ở đây giống như công viên lúc tới thôi, cũng không có gì đặc sắc. Khác một điều là có nhiều bậc thềm, chịu đi thì chụp được nhiều hình đẹp. Ở đây cũng có nhiều anh chụp hình dạo, canh những người lớn tuổi không có rành điện thoại, chèo kéo kêu tạo dáng chụp cho đẹp, rồi lượm mỗi người 45 cành trên tấm thôi. Còn tôi cứ điện thoại đó làm cả trăm tấm, thích tấm nào thì đăng tấm đó cho đã cái đường sống ảo. Điểm thứ hai đoàn chúng tôi đến là tên gì, tôi quên mất tiêu rồi. Nhìn sơ ở đây, bạn nào biết tên gì thì comment cho tôi biết với nha. Tính ra chỗ này cũng rất nhiều hoa và cảnh sắc trang trí rất đẹp. Tôi chụp cũng khá nhiều kiểu luôn đó, mời các bạn xem qua nha. View trên cao nhìn xuống thì đúng đẹp. Buổi chiều đoàn tham quan hai điểm nữa là kết thúc chuyến tham quan 7 ngày 7 đêm. Điểm đầu tiên là thác Datanla. Vé cứ hồi mấy được tại thời điểm mình đi là 100 cành. Mà tính tôi thì thích thử thách chinh phục thác đâu đó, nên quyết định lội bộ nha. Cũng nhà nè, tầm 15 phút là xuống dưới thác rồi. Thành quả là đây, thác đẹp lắm, suối thác rửa chân, mát lạnh, tuyệt vời. Lội ở dưới lên thì hơi đuối nha, nhưng xin thông báo là tôi đã chinh phục được thác Datanla thành công. Và phần thưởng mỗi người là một cây cà rem 30 tiền, còn tôi nóc một phát hết chai trà ủ lông. Điểm cuối cùng là thiền viện Trúc Lâm. Ở đây mình từng đi hai lần rồi, nên mình quay sơ cho bạn nào chưa đi xem qua thôi nhé. Một điểm lưu ý là mọi người đi ở đây nhớ mặc quần dài qua gói. Ai lỡ mặc quần đùi rồi thì chùa có trang bị vải để các bạn che lại như quấn quấy chống nắng vậy đó. Và một điểm mới ở thiền viện Trúc Lâm là có một hồ nước, ở giữa có viên đá to bự tự xây. Cùng nhìn lại hồ Xuân Hương một lần nữa. Ta về Vĩnh Long quê hương thân yêu thôi, nhớ lắm rồi.